Đi đâu đấy? Ủa, đi chơi không? Đi. Ok, đi. Mình đang có mặt ở Thảo Cầm Viên, một mảng xanh cũng khá là lớn của Sài Gòn. Xin chào mọi người, thì hôm nay sẽ là tập 4 của series Sài Gòn đi đâu của tụi mình. Và chủ đề ngày hôm nay là tụi mình sẽ khám phá những mảng xanh hoặc là những cái hoạt động xanh ở Sài Gòn. Mời mọi người cùng đi khám phá với tụi mình nha. Mua thêm bữa sau để tặng thêm cái bột nữa. Hiện tại thì tụi mình đang có mặt ở workshop Vòng Vòng. Thì Vòng Vòng là một cái brand chuyên bán các sản phẩm tái chế. Đặc biệt cái nguyên liệu chính của bên này là những cái tấm bạc đã qua sử dụng. Thì hôm nay tụi mình có một cái cơ hội để tham gia workshop của bên Vòng Vòng. Và bây giờ mọi người cùng với tụi mình đi khám phá workshop của Vòng Vòng nhé.
là phiên bản dành cho người bình thường. Còn hôm nay thì mình sẽ làm một cái mẫu túi nhỏ, túi tốt nhỏ. Thì phiên bản nó sẽ là phiên bản dành cho người tí hon. Dạ đây thì là một cái mẫu đồng thời thì nó sẽ giống như vậy. Khi mà ra thành phẩm thì nó sẽ giống như vậy, nhưng mà sẽ có một con rồng ở phía mặt trước, nó sẽ nằm ở trên đây. Thì trên bàn của mình thì sẽ có là 2 cái miếng mica này, là 2 miếng đặt dùng để mình đặt cái tấm bạc lên và mình cắt với theo cái hình này. Ngoài ra thì trên bàn là mình đã có sẵn là mỗi người đều có một cái miếng thân trên phía trước hình con rồng. Miếng này thì mình đã cắt sẵn rồi, mình sẽ không cần phối cái miếng này nữa, mình chỉ cần phối 3 cái miếng còn lại là 1, 2 và 3 thì mình sẽ sử dụng cái gặp mica đó. Bên đây được không ta? Tụi mình đang có mặt ở Thảo Cầm Viên, một mảng xanh cũng khá là lớn của Sài Gòn, với rất là nhiều loại động thực vật đa dạng khác nhau. Nhưng mà có điều là hôm nay tụi mình không có đi thăm tụi nó đâu, mà tụi mình sẽ tìm những cái góc sống ảo để chụp hình check-in, cùng khám phá với tụi mình nha.
Bây giờ tụi mình mới vừa chụp hình ở cái vườn mã vàng. Ủa lộn. vườn cái gì? Không phải mã vàng. Bây giờ tụi mình mới vừa chụp hình ở khu Trường Vượng. Đúng rồi, khu Trường Vượng xong. Và tiếp theo thì tụi mình sẽ đi qua cái khu gọi là đảo Hồ Sen. Thì thấy mọi người cũng hay chụp hình check-in đến đây nên là tụi mình cũng muốn đi chụp thử. Đây là con đường mà tụi mình đang đi từ bên khu Trường Vượng để đi qua đảo Hồ Sen. Trời hôm nay cũng mát ha. Đúng rồi, trời hôm nay cũng tương đối mát mẻ nên là cũng khá là thích hợp để mà đi tham quan dã ngoại, chụp hình. Và bây giờ tụi mình đã đến khu vực đảo Hồ Sen. Yeah. Vậy là tập 4 của series Sài Gòn đi đâu, khám phá Sài Gòn thông qua những mảng xanh của tụi mình đến đây là đã hết rồi. Và mọi người cùng đón chờ những hành trình tiếp theo của tụi mình nhé.